Vâng, xin thưa các bạn, anh Long Vlog đang đứng thác Rờ Đè Sáp nha các bạn. Thác Rờ Đè Sáp nằm trên địa phận xã Đắc Sô, huyện Cà Rông Nô. Theo nghĩa ED là thác khối, độ cao hơn 10 mét trên sông Sê Đa Bắc. Thác khối được hình thành bởi dòng dung nham Ba Giang từ núi lửa Năm Bờ Lan, phủ bên các lớp đá trầm tích. Khi đến đây, du khách có thể quan sát thấy nhiều dạng Ba Giang bọt khác nhau, kể cả những dấu hiệu của dòng chảy Ba Giang và khuôn hóa thạch. Hoạt động núi lửa cũng hình thành nên cột đá Ba Giang do dung nham co ngốt trong quá trình đông nguội từ từ. Công viên địa chất Đắk Nông có diện tích 4.760 km, bao gồm các huyện Cà Rông Nô, Buôn Dút, Đất Minh, Đất Sông, Đắk Rờ Long và thị xã Gia Nghĩa. Lịch sử vùng đất này bắt nguồn từ 140 triệu năm cách ngày nay. Khi nơi đây là một phần của đại dương rộng lớn, các dấu tích được tìm thấy như đá trầm tích, hóa thạch, cúc đá và các loại hóa thạch khác. Do các vận động khiến tạo lớp vỏ của đáy đất, khu vực này được nâng lên và xuất hiện núi lửa. Chính hoạt động phun trào núi lửa đã che phủ đến một nửa diện tích khu vực này. Lớp dung nham Ba Giang đáng ngạc nhiên cách đây hơn 10.000 năm. Núi lửa vẫn hoạt động tạo nên hệ thống hang động núi lửa độc đáo, đồ sộ nhất khu vực Đông Nam Á, trong đó đặc biệt là phát hiện được dấu tích cư trú của người tiền sử từ 10.000 năm cách ngày nay. Đây cũng là quê hương của 3 dân tộc Mạ, Mê Nông, Ede, và cuối năm 70 nhiều dân tộc phía Bắc đã di cư đến lập nghiệp. Vâng, xin thưa các bạn, đây là tổng quan của cái thác nha các bạn. Đó, các bạn thấy chảy rất hào hùng của một cái nhánh thác này các bạn. Khách ngày 22, ngày 28 tháng 4 nha các bạn. Các cháu đang câu đó các bạn. Đây là một cái quang cảnh của cái thác các bạn, đẹp lắm các bạn ơi. Quang cảnh của thác đây là trên dòng sông Sê Đa Bắc nha các bạn. Các bạn nhìn thấy là cái công viên khu du lịch của thác Gia Long. Đây là đá các bạn, đây là những rừng cây nguyên sinh nha các bạn, còn rất nguyên sinh, còn rất hoang sơ mà người dân vẫn còn tôn tạo, vẫn còn lưu giữ. Đây các bạn, đẹp lắm các bạn ơi. Đó, mình quay lại gần lại đó các bạn. Mình đi nó càng thấy cái sự thiên nhiên, sự hùng vĩ của thiên nhiên, cái sự sống của người tiền sử, cái ngày xưa họ cũng sống bình dị như thế này các bạn ơi. Cũng rất bình dị, rất hoang sơ. Cái lúc vừa chiều họ cũng bắt tôm, bắt cá, bắt ốc mà sống, chắc cũng chưa có gạo đâu các bạn. Cái người tiền sử trước đây cũng không có gạo đâu. Nội quy của tháp đây các bạn. Đó, đây là xa của hai cái thác nước của Rờ Đè Sáp nha các bạn. Cách đây 6 tháng chưa mưa mà nó chảy hùng vĩ như thế đó. Thì nếu mà mùa mưa thì tất cả cái dòng thác này nó trắng xóa nước hết luôn, nó chảy nước cả trắng xóa luôn. Mà đây là không mưa mà nó chảy như vậy thì hỏi các bạn nếu mà mùa nắng thì mùa mưa thì đó sao các bạn? Mùa mưa thì nước đá lên tới đây luôn. Đây các bạn thấy nước trong vắt chưa? Nước trong vắt luôn. Có một chú chuồn không biết buồn tình thế nào mà chết ở trên cái chỗ đó các bạn. Đây các bạn ơi. Cái dòng nước ở trên cái rừng đó nó chảy xuống nha các bạn, trên đồi rừng cao á, cái đá đó nó chảy xuống. Đây là rừng hoang sơ các bạn, thu nước sâu nguy hiểm, xin thận trọng. Bây giờ anh cảnh báo là không xuống nha các bạn. Đây là một cái dòng đầu nguồn của dòng suối đìa thác của thác Rờ Đè Sáp, dòng sông Sê Đa Bắc các bạn. Đây mình xin quay lại cái cảnh. Nếu mà cái hồ này cũng nhỏ thôi, hồ này cũng có hơn gần 2 hectare thôi các bạn. Nếu mà cái này mình xuống tắm như này thì đúng luôn, đúng đẹp luôn. Biết bơi mà có phao có đồ là xuống tắm mà cũng rất nguy hiểm. Đây các bạn, mình xin quay lại những quan cảnh
đẹp lắm các bạn, quá tuyệt vời, quá đẹp luôn. Mình xin đi lên lại nha các bạn. Đó, đây là một cái cấp đi lên các bạn. Cái cấp đi lên khu du lịch trên ăn uống, giải trí, thú rừng, và dưới này là núi đá thác. Còn lên bên kia khu du lịch, đây là cái vách đá sừng sững khoảng hơn 1 km đó các bạn, hơn 1 km nó thẳng đứng nhau, nó chặn những con sông, cái dòng sông Sê-đơ-bốc này, nó làm vách đá của dòng sông Sê-đơ-bốc. Đây các bạn, đây là những cái vách đá này các bạn, hình như đây vách đá, đây là núi lửa nó phun trào lên đó các bạn. Đó, nó phun trào lên, các bạn thấy nó có răng hô không? Đó, nó có răng hô, nó không có láng như đó các bạn, nó không có láng nha các bạn. Dưới đó nó phun trào lên, hình như là vẫn còn dấu tích của dung nham, vẫn còn dấu tích của khói lửa đây các bạn. Mình đập ra đây vẫn còn dấu tích của lửa, nó nung nóng hơn 10.000 năm. Đây các bạn, dấu tích nó đun nóng lên, nó còn nằm đó các bạn. Đó, hơn 10.000 năm. Cái di tích của nó vẫn còn hiện hữu cho chúng ta biết được là cách đây 10.000 năm cái núi lửa nó mạnh cỡ nào, nó phun trào cỡ nào, và nó đem hết tất cả cái dung nham, nó hóa thành một cái dòng lửa để nó chảy xuống nha các bạn. Ôi quá hùng vĩ các bạn, quá hùng vĩ. Cái sự kêu gào, sự réo gọi, cái sự bình thường của nước, nhưng mà đến lúc có một chuyện gì nó cũng là một cái dòng nước nguy hiểm nhất. Người ta họ nói là nước thủy nhì hóa, nước nó cuốn đi thì không còn những gì trên thế giới này các bạn, nó cuốn đi à. Mình thấy những cái mà nó xin đừng mà dừng lại, vực sâu nguy hiểm. Cảm ơn. Ý là không có bước ra đây nữa nha các bạn. Bước ở đây là cái dòng thác nguy hiểm và vực sâu lắm. Dưới này cũng là cái ngọn thác đó các bạn, ngọn thác đó. Thì mình khi bên kia là hình như cũng cái gốc da hay sao các bạn. Bên kia là cái nhà chòi để nghỉ dưỡng. Thì mình quay cái đoạn này là mình xin qua cái cầu đó các bạn, rộng lắm các bạn ơi, rất rộng. Đây các bạn, mình lên trên cái đồi tháp nha các bạn, đi xa là người ta họ bố trí đẹp lắm các bạn ơi. Họ bố trí cái quang cảnh ở trên này, tại vì cái không gian đất nó rộng. Bây giờ cái cuộc sống nó cũng nhờ cái công nghiệp hóa, thành họ đem máy họ ủi cái họ tráng một lớp bê tông là có một cái đường đi các bạn, quá đẹp, quá rộng, quá nên thơ của một cái sân chơi của cái người du lịch. Đến lúc mà chúng ta một tuần lao động, 1 tháng lao động, chúng ta cũng nên bỏ một thời gian ngắn chúng ta đi tham quan những cái nơi này để chúng ta giải chết nha các bạn. Các bạn, đây là xe đưa đón của cái người đi tham quan nha các bạn, đi giải chết của người tham quan. Hello. Đó, những người du lịch đó các bạn. Chào. Hello. Nên thơ những cảnh hữu tình. Chiều ra đây nam nữ, nếu có nam nữ thì chúng ta ra, mà không có thì nữ chúng ta cũng ra, cũng chụp được những cái tấm hình, những cái cảnh sắc thiên nhiên thơ mộng, những cái khu vui chơi giải trí quá nên thơ, quá hữu tình các bạn. Đó, ở trước máy quay của Thành Long là cái ngọn thác Đờ Đa Sáp nha các bạn. Bên đây là một cái dòng sông nhỏ, người ta họ làm cầu qua đây là các khu du lịch vui chơi giải trí, tắm, và có những chiếc thuyền thúng nha các bạn. Mình ngỡ nữa là những chiếc thuyền thúng ở dưới biển, nhưng mà ở trên cao nguyên cũng có thuyền thúng nha các bạn. Đây những cái thuyền thúng ở khu vực cao nguyên, mà cũng vì virus corona nên họ chưa hoạt động mấy nha các bạn. Họ mới cho đi lại khoảng 1 tuần nay, thành ra là chưa hoạt động mấy. Đây là những chiếc thuyền thúng này các bạn.
thuyền thúng để phục vụ du khách. Một lần đi là một chuyến là bao nhiêu tiền hả chú? 30 phút 50 ngàn. Đây các bạn. Nhưng mà giờ chưa hoạt động nha các bạn. Đây là chiếc sổng. Cái đây là ngồi 30 phút là 50 ngàn. Nếu ta đi 1 tiếng là 100 ngàn. Đấy các bạn. Đó là chung quanh cái quang cảnh của thác Đờ Đại Sáp các bạn. Đây là những cái bàn họ bán nước. Thôi mình cũng ngồi một tí đi các bạn. Ngồi một tí đi. Đó, bên kia xa xa cái là các cháu đã chơi đã tắm, những chiếc thuyền thúng xinh xinh đẹp đẹp ở đây. Qua bên kia là những cái thuyền vịt nữa và những cái nhà chòi các bạn. Đó, xa xa là những cái nhà chòi, những cái quang cảnh chơi bời rất nên thơ các bạn, rất nên thơ, rất kiều diễm. Mà nếu một tuần của chúng ta nghỉ ngơi, chúng ta về đây, chúng ta gửi tới vui chơi du lịch để coi giải chết trong 1 tuần 1 tháng, hay là chúng ta dẫn gia đình đến đây chơi thì đúng ra đẹp luôn các bạn, quá đẹp luôn. Cũng có mua vé nha các bạn, cũng vé cũng có một số tiền ít để người ta họ thuê nhân viên, thuê những người coi ngó bảo vệ, rồi những người quét dọn sửa sang này nọ là cũng rất nhiều công nhân các bạn. Con xin quay lại các bạn là cái đây là cái bánh xe bò nha các bạn. Cái bánh xe bò họ kêu là căm xe. Tại sao họ kêu căm xe? Cái gỗ này là làm bằng gỗ căm xe nha các bạn. Cái gỗ này tuyệt đối là làm bằng gỗ căm xe. Chung quanh đây là có một cái viền sắt. Cái viền sắt khoảng 1,5 phân á các bạn. Họ bọc cái viền sắt đây. Cái viền sắt đây là họ làm sao mà họ bọc vô đây. Bắt đầu họ làm thành một cái khung đây, là cái khung đây là tới 7 khung, một cái vòng này là tới 7 khung nha các bạn. 7 cái vành trăng để ghép lại thành một cái khung như thế này, thành một cái bánh xe như thế này. Và ngoài cái bánh xe là có một cái lớp sắt. Cái lớp sắt này họ đốt mà phải là cũng là gỗ căm xe nó mới nở ra các bạn. Họ hàn cái mối xong rồi là họ đem vô họ đốt đi là nó nở ra, cái họ bỏ vô, họ đập vô, họ tưới nước để bằng sắt này các bạn. Đó, bằng sắt họ tưới nước nó co lại là nó như thế này. Nếu mà người ta họ làm kỹ là một cái căm xe này mà đi lên rừng kéo gỗ có đồ là nó phải là trên gần 20 năm. 20 năm mà nếu mà để như thế này á, là chắc có lẽ còn 100 năm không hư. 100 năm coi như cho mưa, cho gió, cho phong ba bão táp không bao giờ hư. Đây là một khúc gỗ, một cây gỗ căm xe người ta đục ra nha các bạn. Cái vòng này là vòng sắt, vòng bên đây vòng sắt, nhưng mà tất cả đây cái này sắt và cái này sắt, tất cả là gỗ căm xe hết. Vâng, xin thưa các bạn. Tại vì Thanh Long cũng có thời gian, có một ông kia ông làm cái này ở trong Bình Giá, ngã ba Bình Giá trong Đồng Nai đó các bạn. Thành ra mình biết cái tiểu sử của cái nguồn gốc của cái cây cặp xe, của cái bánh xe bò đó. Đó, như mình nói là cái 2 bánh đó nha các bạn. 2 cái bánh căm xe này là cái xe bò chắc nó hư rồi. Giờ họ mua 2 cái bánh này về họ sửa sang là họ làm lại một chút thành ra cái ghế ngồi nha các bạn. Họ làm cái ghế ngồi. Thì tất cả cái quang cảnh của thác Đờ Đại Sáp nha các bạn. Tất cả cái quang cảnh thác Đờ Đại Sáp về Thanh Long Vlog ngày 26 tháng 4, ngày 28 tháng 4. Xa xa kia là cái thác Đờ Đại Sáp đó các bạn. Chung quanh quang cảnh trong thác Đờ Đại Sáp này họ bố trí rất đẹp, rất nên thơ. Tại vì nó rộng thành ra là cái không gian ở đây rất đẹp các bạn. Không gian đây như ví dụ các bạn nhìn đây, những cây đó đường kính 2 mét đó các bạn. Những cái cây đó, những cây sung kia các bạn thấy trái chưa? Và những cái công nhân họ buôn bán phục vụ khách du lịch đó các bạn. Phục vụ khách du lịch. Và đây là cái đường đi, cái đường lên của cái tháp Đờ Đại Sáp đó lại. Cái đường tay phải là cái đường xuống dưới suối sông Sơ Đô Bốc và cái thác Đờ Đại Sáp. Còn lên trên là cái khu du lịch ăn uống, nghỉ dưỡng, chim muông, cái sự sinh hoạt của con người, ở dưới là cái sự sinh hoạt của thiên nhiên. Thì Thanh Long Vlog cũng xin thân chào và xin kết thúc clip ở đây. Xin thân chào các bạn.